Phần 1. Đinh Bắc, từ cậu bé gây bao U23 đến quân bài chiến thuật của bóng đá Việt Nam. Có những cầu thủ khiến người hâm mộ nhớ đến bởi những bàn thắng đẹp. Có những cầu thủ nổi bật nhờ tốc độ hay kỹ thuật cá nhân. Nhưng cũng có những cầu thủ mà giá trị thực sự chỉ được nhìn thấy khi chúng ta quan sát từng bước di chuyển của họ trong suốt 90 phút trên sân. Đinh Bắc đang dần trở thành mẫu cầu thủ như vậy. Nếu vài năm trước, người hâm mộ nhắc đến Đinh Bắc bằng những pha dê bóng táo bạo, những cú bứt tốc đầy năng lượng hay khả năng tạo đột biến trong màu áo U23 Việt Nam, thì hôm nay anh đang bước vào một phiên bản hoàn toàn khác. Một cầu thủ không chỉ biết tạo ra khoảnh khắc, mà biết tạo ra cả một hệ thống. Đó là lý do nhiều chuyên gia bắt đầu đặt ra một câu hỏi rất thú vị. Điều gì đã thay đổi ở Đinh Bắc? Vì sao một cầu thủ từng nổi bật nhờ kỹ thuật cá nhân lại đang được đánh giá như một mắt xích chiến thuật quan trọng trong hệ thống của HLV Kim Sang-sik? Và liệu sự tiến hóa ấy có đủ để đưa anh trở thành một trong những gương mặt tiêu biểu của bóng đá Việt Nam trên hành trình hướng tới World Cup? Trong bóng đá hiện đại, tài năng không còn được đo bằng số lần dê bóng qua người, cũng không chỉ được đánh giá bằng số bàn thắng hay kiến tạo. Các đội tuyển hàng đầu thế giới ngày nay quan tâm nhiều hơn đến một yếu tố khác: khả năng đọc trận đấu, khả năng di chuyển không bóng, khả năng tạo khoảng trống và khả năng giúp đồng đội chơi tốt hơn. Đó mới là tiêu chuẩn của bóng đá đỉnh cao. Chính ở khía cạnh ấy, Đinh Bắc đã có sự thay đổi rất lớn. Nếu trước đây bản đồ hoạt động của anh chủ yếu tập trung sát đường biên, thì hiện nay phạm vi di chuyển đã mở rộng đáng kể. Anh không còn cố định ở một vị trí, mà liên tục xuất hiện giữa các tuyến, lùi về hỗ trợ pressing, di chuyển vào khoảng trống giữa trung vệ và hậu vệ biên, hoặc bất ngờ bó vào trung lộ để trở thành một tiền đạo thứ hai. Đó không phải là sự ngẫu nhiên, đó là kết quả của cả một quá trình hoàn thiện tư duy chiến thuật. Trong bóng đá hiện đại, đôi khi một pha chạy chỗ không chạm bóng lại có giá trị lớn hơn một pha dê bóng đẹp mắt, bởi chính nó tạo ra khoảng trống để đồng đội ghi bàn. Đó là thứ mà người xem truyền hình rất khó nhận ra, nhưng các huấn luyện viên luôn đánh giá cực kỳ cao. HLV Kim Sang-sik hiểu rất rõ điều đó. Ông không xây dựng Đinh Bắc thành một ngôi sao tự do chỉ biết tỏa sáng bằng cảm hứng cá nhân. Thay vào đó, ông biến anh thành một quân cờ chiến thuật. Một cầu thủ có thể thay đổi vị trí liên tục, có thể pressing, có thể phản công, có thể hỗ trợ phòng ngự, và sẵn sàng hy sinh vì tập thể. Chính sự đa năng ấy đã làm thay đổi hoàn toàn cách nhìn về Đinh Bắc. Anh không còn đơn thuần là một cầu thủ chạy cánh, không chỉ là một tiền đạo biên, mà đang trở thành mẫu cầu thủ tấn công toàn diện, đúng với xu hướng bóng đá hiện đại. Nếu quan sát những đội bóng mạnh nhất thế giới, chúng ta sẽ thấy một điểm chung. Những cầu thủ tấn công hàng đầu luôn di chuyển nhiều hơn là cầm bóng. Họ kéo giãn hệ thống phòng ngự, họ mở ra khoảng trống, họ khiến đối phương mất phương hướng. Đó là lý do những cái tên như Julian Alvarez, Phil Foden hay Jamal Musiala luôn đặc biệt nguy hiểm. Không chỉ vì kỹ thuật, mà vì tư duy chiến thuật. Đinh Bắc chưa ở đẳng cấp ấy, nhưng hướng phát triển của anh đang đi theo con đường tương tự. Điều đó mang đến niềm hy vọng rất lớn cho bóng đá Việt Nam. Bởi trong nhiều năm, chúng ta luôn có những cầu thủ kỹ thuật, nhưng lại thiếu những cầu thủ có khả năng hòa mình vào một hệ thống chiến thuật hiện đại. Một cầu thủ trẻ có thể ghi vài bàn thắng đẹp, nhưng để tồn tại lâu dài ở cấp độ quốc tế, anh phải biết chơi bóng bằng tư duy, biết khi nào cần tăng tốc, biết khi nào cần giữ vị trí, biết khi nào cần hy sinh để đồng đội tỏa sáng. Đó mới là sự trưởng thành thực sự. Và có lẽ, Đinh Bắc đang ở giai đoạn quan trọng nhất trong sự nghiệp. Không còn là tài năng trẻ đầy triển vọng, cũng chưa phải một ngôi sao hoàn thiện. Anh đang đứng giữa ranh giới của hai thế giới. Một bên là tiềm năng, một bên là đẳng cấp. Khoảng cách giữa hai điều ấy không được quyết định bởi đôi chân, mà bởi bộ não chơi bóng. Trong video hôm nay, Sky Nha Trang sẽ cùng các bạn giải mã toàn bộ quá trình tiến hóa chiến thuật của Đinh Bắc. Từ hiện tượng U23 đầy cảm hứng đến mẫu cầu thủ đa năng phù hợp với bóng đá hiện đại. Chúng ta sẽ phân tích cách anh thay đổi bản đồ nhiệt hoạt động, khả năng pressing, tư duy di chuyển không bóng, vai trò trong hệ thống của HLV Kim Sang-sik và quan trọng hơn cả,
Liệu Đình Bắc đã thực sự sẵn sàng trở thành niềm hy vọng mới của bóng đá Việt Nam trên hành trình chinh phục những sân khấu lớn nhất thế giới? Bởi đôi khi, một ngôi sao không được tạo nên từ những khoảnh khắc bùng nổ, mà được tạo nên từ hàng nghìn bước chạy thầm lặng, không phải để mình tỏa sáng, mà để cả đội chiến thắng. Phần 2. Giải mã sự tiến hóa chiến thuật của Đình Bắc. Khi một cầu thủ không còn chỉ biết rê bóng, nếu chỉ nhìn vào những bàn thắng, nhiều người sẽ nghĩ Đình Bắc vẫn là chàng tiền đạo cánh đầy tốc độ như ngày nào. Nhưng khi phân tích toàn bộ quá trình thi đấu, chúng ta sẽ thấy một sự thay đổi rất lớn. Đình Bắc của hôm nay không còn chơi bóng chỉ bằng cảm hứng, anh đang chơi bằng tư duy chiến thuật. Đó mới là sự khác biệt lớn nhất. Những ngày đầu nổi lên trong màu áo U23 Việt Nam, Đình Bắc thường xuất hiện rất rộng bên hành lang cánh. Nhiệm vụ của anh khá rõ ràng: nhận bóng, đối mặt hậu vệ, dê bóng, tăng tốc, tạt hoặc dứt điểm. Đó là mẫu cầu thủ chạy cánh truyền thống mà rất nhiều đội bóng Đông Nam Á thường sử dụng. Lối chơi ấy phát huy hiệu quả khi đối đầu những đối thủ có trình độ tương đương, tốc độ và kỹ thuật đủ để tạo ra khác biệt. Nhưng khi bước lên sân chơi lớn hơn, mọi khoảng trống đều bị thu hẹp. Các hậu vệ không còn lao vào tranh chấp một cách cảm tính. Họ giữ cự ly, đọc tình huống, ép cầu thủ tấn công phải đưa ra quyết định thật nhanh. Lúc ấy, kỹ thuật cá nhân thôi là chưa đủ. Đó cũng là lúc HLV Kim Sang-sik bắt đầu thay đổi vai trò của Đình Bắc. Ông không yêu cầu học trò dê bóng nhiều hơn. Ngược lại, ông yêu cầu anh di chuyển nhiều hơn. Nghe có vẻ đơn giản. Nhưng đây là một trong những thay đổi quan trọng nhất của bóng đá hiện đại. Ngày nay, những đội bóng mạnh nhất thế giới không tạo khoảng trống bằng quả bóng. Họ tạo khoảng trống bằng chính những bước chạy không bóng. Một cầu thủ di chuyển đúng thời điểm, có thể kéo theo hai hậu vệ. Một khoảng trống nhỏ được mở ra, và chỉ trong tích tắc, đồng đội đã có cơ hội dứt điểm. Đó chính là điều Đình Bắc đang làm ngày càng tốt hơn. Nếu theo dõi bản đồ hoạt động của anh, chúng ta sẽ thấy phạm vi thi đấu không còn bó hẹp bên đường biên. Anh thường xuyên bó vào trung lộ, lùi xuống nhận bóng, hoặc bất ngờ xâm nhập khoảng trống phía sau hàng tiền vệ đối phương. Chính những bước chạy ấy đã làm thay đổi toàn bộ cấu trúc tấn công của đội tuyển Việt Nam. Một điểm rất đáng chú ý là khả năng nhận biết không gian của Đình Bắc đã tiến bộ rõ rệt. Trong bóng đá hiện đại, không gian còn quan trọng hơn quả bóng. Những cầu thủ xuất sắc luôn biết khoảng trống sẽ xuất hiện ở đâu trước khi nó thực sự mở ra. Đình Bắc đang dần hình thành tư duy ấy. Có rất nhiều tình huống, anh chủ động di chuyển khỏi khu vực đông người, không phải để tránh tranh chấp, mà để kéo hậu vệ đối phương rời vị trí. Ngay sau đó, Hoàng Đức hoặc Quang Hải sẽ khai thác khoảng trống vừa được tạo ra. Đây là những chi tiết rất nhỏ, nhưng lại quyết định thành công của cả hệ thống. Một thay đổi khác chính là cách Đình Bắc tham gia vào giai đoạn chuyển đổi trạng thái. Nếu trước đây, khi mất bóng anh thường lùi về theo bản năng, thì hiện nay, anh là một trong những người pressing đầu tiên. Ngay khi đội tuyển Việt Nam để mất quyền kiểm soát, Đình Bắc lập tức áp sát cầu thủ cầm bóng, khóa hướng chuyển, buộc đối phương phải xử lý vội vàng. Đó là thứ bóng đá mà HLV Kim Sang-sik rất yêu thích. Không đợi đối phương triển khai bóng, không lùi sâu phòng ngự, mà giành lại bóng ngay bên phần sân đối phương. Chiến thuật này đòi hỏi các cầu thủ tấn công phải hoạt động với cường độ rất cao. Không chỉ chạy, mà phải chạy đúng hướng, đúng thời điểm và đồng bộ với cả hệ thống. Ở khía cạnh này, Đình Bắc đang cho thấy sự trưởng thành vượt bậc. Anh không còn pressing theo cảm hứng. Mỗi bước di chuyển đều mang mục đích chiến thuật. Có lúc ép trung vệ truyền sang biên, có lúc khóa đường truyền vào trung lộ, có lúc chủ động che góc truyền về thủ môn. Đó đều là những chi tiết được luyện tập rất kỹ. Điều thú vị là nhiều cơ hội nguy hiểm của đội tuyển Việt Nam không bắt đầu từ những pha tấn công đẹp mắt, mà bắt đầu từ chính các tình huống cướp bóng ở khu vực 1-3 sân đối phương. Và Đình Bắc thường là người khởi động cho toàn bộ chuỗi hành động ấy. Một pha áp sát, một đường truyền lỗi, một pha cướp bóng. Chỉ vài giây sau, khung thành đối phương đã ở trong tình trạng báo động. Chính vì vậy, vai trò của Đình Bắc không thể đánh giá bằng số bàn thắng. Giá trị của anh nằm ở khả năng tạo điều kiện để cả hệ thống vận hành hiệu quả hơn. Đây cũng là xu hướng mà rất nhiều đội bóng lớn thế giới đang theo đuổi.
Liverpool thời Jurgen Klopp, Manchester City của Pep Guardiola, hay đội tuyển Tây Ban Nha dưới thời Luis de la Fuente. Các tiền đạo của họ đều là những hậu vệ đầu tiên khi mất bóng. Một chi tiết khác ít được chú ý là khả năng thay đổi vị trí của Đình Bắc trong cùng một pha bóng. Có thời điểm anh đá như một tiền đạo cánh. Chỉ vài giây sau, anh đã xuất hiện ở vị trí số 10, rồi bất ngờ lao vào vòng cấm như một trung phong thực thụ. Sự linh hoạt ấy khiến hàng thủ đối phương rất khó xác định người kèm. Đó là yếu tố tạo nên tính bất ngờ trong hệ thống tấn công của đội tuyển Việt Nam. Điều đáng nói hơn, sự thay đổi này không làm mất đi những phẩm chất vốn có của Đình Bắc. Anh vẫn giữ được tốc độ, vẫn giữ được khả năng dê bóng, vẫn đủ tự tin trong những tình huống đối đầu 1 đối 1. Nhưng giờ đây, mọi pha xử lý đều có mục đích rõ ràng hơn, ít chạm hơn, hiệu quả hơn và phục vụ cho tập thể nhiều hơn. Đó chính là dấu hiệu của một cầu thủ đang tiến gần đến bóng đá đỉnh cao. Không phải người chạm bóng nhiều nhất, mà là người giúp đội bóng vận hành trơn tru nhất. Và có lẽ, đó mới chính là phiên bản nguy hiểm nhất của Đình Bắc. Một cầu thủ không chỉ khiến khán giả phấn khích, mà còn khiến các huấn luyện viên đối phương phải đau đầu khi tìm cách hóa giải. Nhưng câu hỏi lớn nhất vẫn còn ở phía trước. Liệu những bước tiến về tư duy chiến thuật ấy đã đủ để Đình Bắc cạnh tranh ở những sân chơi đẳng cấp cao hơn? Liệu anh có thể trở thành mẫu cầu thủ toàn diện đáp ứng yêu cầu khắt khe của bóng đá thế giới? Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào những phân tích chiến thuật nâng cao, so sánh với các mẫu cầu thủ hiện đại, đánh giá khả năng thích nghi của Đình Bắc trước những hệ thống phòng ngự hàng đầu và lý giải vì sao nhiều chuyên gia xem anh là một trong những niềm hy vọng lớn nhất của bóng đá Việt Nam trong chu kỳ hướng tới World Cup. Phần 3, Đình Bắc đã đủ đẳng cấp cho sân khấu lớn. Giải mã tư duy chiến thuật của một cầu thủ hiện đại. Có một sự thật trong bóng đá hiện đại, khoảng cách giữa một cầu thủ giỏi và một cầu thủ đẳng cấp quốc tế không còn nằm ở kỹ thuật, mà nằm ở tốc độ xử lý thông tin. Ai đọc trận đấu nhanh hơn, người đó sẽ chiến thắng. Khi quan sát những ngôi sao hàng đầu thế giới, chúng ta sẽ thấy họ thường đưa ra quyết định trước khi nhận bóng. Họ đã biết chuyền đi đâu, dê về hướng nào, hay dứt điểm ngay từ trước khi trái bóng chạm chân. Đó là thứ mà giới chuyên môn gọi là scanning, hay đơn giản hơn là khả năng quét không gian trước khi xử lý bóng. Đây cũng là khía cạnh mà Đình Bắc đã tiến bộ rất nhanh trong 2 năm gần đây. Nếu trước kia anh thường nhận bóng rồi mới quan sát, thì bây giờ Đình Bắc liên tục ngoái đầu quan sát phía sau lưng hậu vệ, nhìn khoảng trống, quan sát vị trí đồng đội, đọc hướng di chuyển của đối phương, rồi mới quyết định xử lý. Chỉ vài phần 10 giây nhưng lại tạo ra khác biệt rất lớn. Trong bóng đá tốc độ cao, mỗi giây đều có giá trị. Một cầu thủ chậm hơn nửa nhịp có thể làm hỏng cả một pha phản công. Ngược lại, một quyết định đúng trong chưa đầy 1 giây có thể tạo ra bàn thắng. Đó là lý do các huấn luyện viên hàng đầu luôn yêu cầu cầu thủ phải nhìn trước khi nhận bóng. Đình Bắc đang dần đáp ứng yêu cầu đó. Anh không còn dê bóng theo bản năng. Mọi pha xử lý đều dựa trên việc thu thập thông tin trước. Điều này giúp số lần mất bóng giảm đi đáng kể. Đồng thời, tốc độ luân chuyển bóng của đội tuyển Việt Nam cũng nhanh hơn. Một điểm đáng chú ý khác là khả năng thay đổi vai trò ngay trong một trận đấu. Ngày nay, các đội bóng lớn gần như không còn sử dụng những vị trí cố định. Tiền đạo cánh, có thể trở thành số 9. Số 9 có thể lùi xuống đá như số 10. Tiền vệ công có thể dạt biên để tạo tam giác phối hợp. Tất cả đều diễn ra liên tục. Đình Bắc đang học rất nhanh xu hướng ấy. Có thời điểm anh xuất phát bên cánh trái, chỉ vài phút sau lại xuất hiện ở trung lộ, rồi bất ngờ hoán đổi vị trí với Xuân Son. Có lúc anh lùi sâu nhận bóng như một tiền vệ công. Chính sự linh hoạt đó khiến hàng thủ đối phương rất khó tổ chức bắt người. Hậu vệ Kim Sang-sik rõ ràng không muốn xây dựng một hệ thống phụ thuộc vào vị trí. Ông xây dựng một hệ thống phụ thuộc vào nguyên tắc. Ai xuất hiện ở đâu, không quan trọng bằng việc khoảng trống nào cần được lấp đầy. Đình Bắc chính là mẫu cầu thủ rất phù hợp với triết lý ấy. Khả năng thích nghi của anh cũng được cải thiện đáng kể. Đối đầu với đội bóng chơi phòng ngự thấp, Đình Bắc bó vào trung lộ để tăng quân số. Gặp đối thủ pressing mạnh, anh lùi xuống nhận bóng. Khi đội cần phản công, anh lại trở thành người tăng tốc đầu tiên.
sự thay đổi ấy diễn ra rất tự nhiên. Điều này cho thấy Đình Bắc không còn chơi theo bản năng, anh đang chơi theo bối cảnh trận đấu. Đó là dấu hiệu của những cầu thủ trưởng thành về mặt chiến thuật. Nếu đặt lên bàn cân với những tài năng trẻ của châu Á, Đình Bắc có nhiều điểm rất đáng chú ý: tốc độ tốt, khả năng dê bóng ổn, tinh thần pressing tích cực, di chuyển thông minh hơn trước, và đặc biệt, sẵn sàng thực hiện những công việc thầm lặng. Đây đều là những tiêu chí mà các đội bóng hiện đại đánh giá rất cao. Dĩ nhiên, vẫn còn những điểm cần hoàn thiện. Khả năng xử lý trong không gian hẹp trước áp lực rất lớn cần ổn định hơn. Những đường chuyền quyết định ở tốc độ cao cần chính xác hơn. Khả năng dứt điểm bằng chân không thuận vẫn cần cải thiện. Đặc biệt, kinh nghiệm thi đấu trước các đối thủ có cường độ cao vẫn còn là thử thách. Đó cũng là lý do nhiều chuyên gia cho rằng bước tiến tiếp theo của Đình Bắc không chỉ nằm ở đội tuyển quốc gia, mà còn là việc được thi đấu thường xuyên trước những đối thủ mạnh hơn. Chỉ khi liên tục đối mặt với các hệ thống phòng ngự chất lượng, một cầu thủ mới nâng cấp được tốc độ tư duy. Điều đáng mừng là Đình Bắc vẫn còn rất trẻ. Điều đó đồng nghĩa anh còn nhiều thời gian để hoàn thiện. Nếu tiếp tục phát triển đúng hướng, anh hoàn toàn có thể trở thành hình mẫu mới của bóng đá Việt Nam. Một cầu thủ không chỉ giỏi kỹ thuật, mà còn sở hữu tư duy chiến thuật hiện đại. Xa hơn nữa, sự trưởng thành của Đình Bắc không chỉ mang ý nghĩa cá nhân, nó phản ánh một sự chuyển biến của cả nền bóng đá Việt Nam. Chúng ta không còn chỉ đào tạo những cầu thủ biết dê bóng hay ghi bàn, mà đang hướng tới việc đào tạo những cầu thủ biết đọc trận đấu, biết thích nghi, biết chơi trong nhiều hệ thống chiến thuật khác nhau. Đó mới là nền tảng để thu hẹp khoảng cách với các nền bóng đá phát triển. Nếu một thế hệ cầu thủ như Đình Bắc, Đình Triệu, Khuất Văn Khang, Thái Sơn hay những tài năng trẻ khác tiếp tục phát triển theo hướng này, đội tuyển Việt Nam sẽ sở hữu nhiều hơn những cầu thủ có khả năng cạnh tranh ở cấp độ châu lục. Đó không phải là giấc mơ viển vông, mà là kết quả của một quá trình đào tạo bài bản và tư duy bóng đá hiện đại. Nhưng câu hỏi quan trọng nhất vẫn còn ở phía trước. Liệu sự tiến hóa chiến thuật của Đình Bắc có đủ để giúp anh trở thành nhân tố tạo nên khác biệt trong những trận đấu lớn? Liệu anh có thể trở thành biểu tượng mới của thế hệ bóng đá Việt Nam trên hành trình chinh phục những cột mốc lịch sử? Ở phần cuối của video, chúng ta sẽ cùng nhìn về tương lai, đánh giá vai trò của Đình Bắc trong giấc mơ World Cup của đội tuyển Việt Nam, cũng như lý giải vì sao sự trưởng thành của anh có thể trở thành hình mẫu phát triển cho cả một thế hệ cầu thủ Đông Nam Á trong kỷ nguyên bóng đá hiện đại. Phần 4, Đình Bắc và giấc mơ World Cup, một cầu thủ có thể thay đổi cả thế hệ. Có một câu nói rất nổi tiếng trong bóng đá hiện đại: tài năng giúp bạn ra mắt, nhưng tư duy sẽ quyết định bạn đi được bao xa. Đình Bắc đã chứng minh mình là một tài năng. Điều mà người hâm mộ đang chờ đợi lúc này là anh sẽ trở thành một cầu thủ đẳng cấp đến đâu. Nhìn lại toàn bộ hành trình phát triển, chúng ta có thể thấy một sự thay đổi rất rõ ràng. Đình Bắc không còn là chàng trai chỉ biết lao lên phía trước bằng tốc độ. Anh không còn cố gắng giải quyết mọi tình huống bằng những pha dê bóng đẹp mắt. Thay vào đó, anh học cách chơi đơn giản hơn, thông minh hơn, hiệu quả hơn, và quan trọng nhất là biết đặt lợi ích của cả hệ thống lên trên những khoảnh khắc cá nhân. Đó chính là dấu hiệu của một cầu thủ trưởng thành. Bóng đá đỉnh cao chưa bao giờ là nơi dành cho những người chỉ biết tỏa sáng một mình. Những đội tuyển vô địch luôn sở hữu những cầu thủ biết hy sinh, biết chạy chỗ, biết pressing, biết tạo khoảng trống cho đồng đội. Đình Bắc đang đi trên con đường ấy. Điều khiến giới chuyên môn lạc quan không nằm ở số bàn thắng của anh, mà nằm ở tốc độ hoàn thiện tư duy chiến thuật. Chỉ trong một thời gian ngắn, Đình Bắc đã thay đổi cách di chuyển, cách nhận bóng, cách pressing, cách phối hợp, cách đọc không gian. Đó là những kỹ năng khó đào tạo nhất trong bóng đá hiện đại. HLV Kim Sang-sik cũng đang xây dựng một đội tuyển rất khác so với nhiều năm trước. Ông không muốn tạo ra một đội bóng phụ thuộc vào một ngôi sao. Ông muốn xây dựng một tập thể mà bất kỳ cầu thủ nào cũng có thể hoán đổi vị trí, có thể thích nghi, có thể tạo áp lực, có thể tham gia cả tấn công lẫn phòng ngự. Trong hệ thống ấy, Đình Bắc chính là một trong những mắt xích quan trọng nhất.
Nếu tiếp tục duy trì tốc độ phát triển hiện nay, không quá lời khi nói rằng Đình Bắc hoàn toàn có thể trở thành một trong những gương mặt tiêu biểu của bóng đá Việt Nam trong giai đoạn tiếp theo. Không chỉ ở ASEAN Cup, không chỉ tại Asian Cup, mà còn ở những chiến dịch vòng loại World Cup. Bởi bóng đá hiện đại luôn cần những cầu thủ có khả năng thích nghi với nhiều hệ thống chiến thuật khác nhau. Tuy nhiên, con đường phía trước vẫn còn rất dài. Để vươn tới đẳng cấp châu Á, Đình Bắc cần tiếp tục hoàn thiện khả năng dứt điểm bằng cả hai chân, nâng cao thể lực để duy trì cường độ pressing suốt 90 phút, cải thiện chất lượng những đường chuyền quyết định trong khu vực 1/3 cuối sân, và quan trọng hơn cả, tích lũy thêm kinh nghiệm trước những đối thủ mạnh hơn. Đó mới là môi trường giúp một tài năng trở thành ngôi sao thực sự. Một yếu tố khác cũng rất đáng kỳ vọng, chính là hiệu ứng lan tỏa. Nếu Đình Bắc thành công với mô hình phát triển này, anh sẽ trở thành hình mẫu cho rất nhiều cầu thủ trẻ Việt Nam. Thế hệ sau sẽ hiểu rằng bóng đá hiện đại không chỉ cần kỹ thuật, không chỉ cần tốc độ, mà còn cần tư duy, kỷ luật, khả năng học hỏi và tinh thần thích nghi không ngừng. Đó cũng là con đường mà rất nhiều nền bóng đá châu Á đã đi. Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia. Họ không chỉ đào tạo những cầu thủ giỏi, họ đào tạo những cầu thủ hiểu bóng đá. Đó là lý do khoảng cách giữa họ với thế giới ngày càng được thu hẹp, và bóng đá Việt Nam đang từng bước đi theo hướng phát triển ấy. Nếu nhìn rộng hơn, Đình Bắc không chỉ đại diện cho một cá nhân Ken, anh đại diện cho sự thay đổi trong tư duy đào tạo bóng đá Việt Nam. Từ việc sản sinh những cầu thủ giàu cảm hứng, đến việc xây dựng những cầu thủ có khả năng thi đấu trong môi trường bóng đá hiện đại. Đó mới là nền tảng bền vững để nuôi dưỡng giấc mơ World. Liệu Đình Bắc có thể thành ngôi sao lớn của bóng đá châu Á? Liệu anh có đủ khả năng chinh phục những giải đấu hàng đầu? Không ai có thể khẳng định ngay từ hôm nay. Nhưng có một điều gần như chắc chắn, nếu tiếp tục giữ được khát vọng học hỏi, sự chuyên nghiệp và tốc độ tiến bộ như hiện tại, Đình Bắc sẽ còn khiến người hâm mộ nhắc đến tên mình trong nhiều năm tới. Và có lẽ điều đẹp nhất không phải là việc anh sẽ ghi bao nhiêu bàn thắng, mà là việc anh có thể truyền cảm hứng cho cả một thế hệ cầu thủ trẻ Việt Nam. Để các em hiểu rằng, muốn bước ra sân khấu lớn nhất của bóng đá thế giới, không chỉ cần đôi chân khéo léo, mà còn cần một bộ não biết suy nghĩ nhanh hơn đối thủ, một trái tim đủ bản lĩnh để vượt qua áp lực, và một tinh thần không bao giờ ngừng hoàn thiện. Giấc mơ World Cup của bóng đá Việt Nam sẽ không được xây dựng chỉ bởi một cá nhân, nhưng nó sẽ được tạo nên từ rất nhiều cầu thủ giống như Đình Bắc, những người dám thay đổi, dám học hỏi và dám vượt qua giới hạn của chính mình. Có thể hôm nay, Đình Bắc vẫn chỉ là một tài năng đầy triển vọng, nhưng biết đâu, vài năm nữa khi nhìn lại hành trình này, chúng ta sẽ nhận ra rằng mình đã chứng kiến những bước đầu tiên của một ngôi sao thực thụ. Theo các bạn, Đình Bắc đã là cầu thủ tấn công toàn diện nhất của bóng đá Việt Nam hiện nay chưa? Anh có đủ khả năng trở thành trụ cột của đội tuyển trong hành trình chinh phục Asian Cup và xa hơn là giấc mơ World Cup? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận để cùng thảo luận với cộng đồng Sky Nha Trang. Nếu yêu thích những video phân tích chiến thuật, phim tài liệu bóng đá và các câu chuyện chuyên sâu về đội tuyển Việt Nam, đừng quên like và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những tập tiếp theo trong series Hành trình bảo vệ ngôi vương của đội tuyển Việt Nam. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.